chào mừng tất cả anh em đã quay trở lại với tin tức sân cỏ. Việc Bayern Munich giành chiến thắng ở Bundesliga thì cũng chẳng phải chuyện gì mới mẻ. Ở mùa giải 21-22, chỉ sau 6 trận đầu tiên, họ đã thắng tới 5 trận. Cả đội đã có một màn trình diễn vô cùng ấn tượng. Tuy nhiên, trung tâm của tất cả những điều này chính là người đàn ông trên băng ghế chỉ đạo, người được mệnh danh là huấn luyện viên trẻ xuất sắc nhất thế giới, Julian Nagelsmann. Vậy, lối chơi của ông ấy có gì đặc biệt? Tại sao Bayern dưới bàn tay của ông lại trở nên đáng sợ đến vậy? Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ tất cả. Nhìn vào những con số của mùa giải 21-22, màn trình diễn của Bayern thực sự đáng kinh ngạc. Số bàn thắng trung bình và số bàn thắng kỳ vọng đều cao nhất Bundesliga. Cùng lúc đó, số bàn thua trung bình lại nằm trong top 3 thấp nhất giải đấu. Ở hầu hết các đội bóng mà Nagelsmann từng dẫn dắt, ông đều lấy sơ đồ 3 trung vệ làm hạt nhân trong chiến thuật của mình. Nhưng khi đến với Bayern, dường như ông không muốn phá bỏ hoàn toàn sơ đồ 4-2-3-1 đã rất thành công trước đó. Về mặt nhân sự, Nagelsmann có một kế hoạch xoay tua quen thuộc, nhưng nhìn chung, bộ khung của đội bóng vẫn rất ổn định. Stanic và Pavard cạnh tranh cho vị trí hậu vệ phải, trong khi Sang, Musiala và Gnabry tranh chấp cho hai vị trí chạy cánh. Phần 1, tổ chức tấn công và sự linh hoạt của hàng thủ đầu tiên, hãy xem cách Nagelsmann triển khai bóng từ tuyến dưới. Mùa giải đó, Bayern có tỷ lệ kiểm soát bóng trung bình lên tới 62%, cao nhất Bundesliga. Sự linh hoạt trong đội hình luôn là chìa khóa trong chiến thuật của Nagelsmann. Ông yêu cầu các cầu thủ phải liên tục thay đổi vị trí một cách linh hoạt trên sân. Khi đối đầu với một số ít đội bóng pressing tầm cao như Dortmund, đối thủ sẽ cố gắng gây áp lực lên các trung vệ của Bayern. Mặc dù các trung vệ Bayern xử lý bóng rất tốt, việc bị đối thủ theo kèm vẫn tạo ra nhiều thách thức. Vì vậy, Nagelsmann thường xuyên chuyển đổi hàng phòng ngự thành hệ thống 3 trung vệ để đối phó. Thời của huấn luyện viên Hansi Flick, Kimmich thường xuyên lùi từ hàng tiền vệ về để đóng vai trò trung vệ thứ 3. Đồng thời, Thomas Müller sẽ lùi về giữa sân để hỗ trợ Goretzka tổ chức lối chơi. Dưới thời Nagelsmann, điều này vẫn thỉnh thoảng xảy ra. Nhưng sự vươn lên của Josip Stani mới là điều tối quan trọng. Anh chơi ở vị trí hậu vệ phải, nhưng từng đá trung vệ ở các đội trẻ. Vì vậy, trong giai đoạn triển khai bóng ban đầu, anh có thể bó vào trong để trở thành trung vệ thứ 3. Điều này cho phép Nagelsmann duy trì đủ quân số ở hàng tiền vệ mà vẫn tạo ra lợi thế 3 đấu 2 ở tuyến dưới. Ngược lại, Alphonso Davies ở cánh trái vốn là một cầu thủ tấn công chuyển xuống đá hậu vệ. Do đó, anh cực kỳ ưa thích sự tự do mà hệ thống 3 trung vệ mang lại, cho phép anh dâng cao tấn công thường xuyên hơn. Trong những tình huống này, đội hình của Bayern trên sân chính là hệ thống 3 trung vệ mà Nagelsmann yêu thích. Phần 2, đây bẻ gãy các khối phòng ngự lùi sâu. Nhiều đội bóng ở Bundesliga hiểu rằng Bayern có thể dễ dàng hóa giải hầu hết các kiểu pressing tầm cao, nên họ thường chọn cách lùi sâu phòng ngự. Lúc này, Stanic sẽ đóng vai một hậu vệ phải truyền thống hơn. Giống như thời còn ở Leipzig, Nagelsmann thích bố trí hai cầu thủ có kỹ thuật cá nhân xuất sắc ở hai cánh, đồng thời đưa rất nhiều cầu thủ vào khu vực giữa hàng tiền vệ và hàng thủ của đối phương. Điều này thường đẩy đối thủ vào thế tiến thoái lưỡng nan. Nếu họ tập trung quá đông ở trung lộ, các cầu thủ chạy cánh kỹ thuật của Bayern có thể tận dụng các tình huống 1 đấu 1 để tạo ra cơ hội. Nhưng nếu đối thủ dạt biên quá sớm để ngăn chặn điều này, khoảng trống ở trung lộ sẽ xuất hiện và Bayern có thể khai thác bằng những đường chuyền dọc sắc lẹm. Bên cánh trái, Gnabry hoặc Musiala thường có xu hướng bó vào trung lộ, đôi khi lùi sâu, tạo ra không gian cho hậu vệ trái Davies băng lên tấn công, chiếm lĩnh vị trí chạy cánh quen thuộc của mình. Bên cánh phải, Sang là một cầu thủ có khả năng qua người 1 đấu 1 cực tốt. Và sự đa năng của Stanic một lần nữa lại đóng vai trò then chốt. Anh có thể bó vào trong, chơi như một tiền vệ trung tâm bổ sung. Điều này giải phóng cho Goretzka, giúp anh tự do dâng cao tham gia tấn công và chiếm lĩnh khoảng trống phía trước, tạo ra lợi thế quân số. Các trung vệ và Kimmich đều là bậc thầy của những đường chuyền dọc sân đầy thách thức, tìm đến các cầu thủ tấn công đang di chuyển giữa các tuyến. Những cầu thủ này sau đó sẽ phối hợp ngắn, nhanh và chặt chẽ với nhau trước khi tung ra đường chuyền quyết định để ghi bàn. Hơn nữa, việc Stanic bó vào trong cũng sẽ thu hút một cầu thủ phòng ngự dâng lên theo kèm, mở ra một kênh chuyền bóng thẳng cho Sang. Sau khi nhận bóng, anh có thể đột phá 1 đấu 1 hoặc lùi về dụ đối phương theo kèm, tạo ra khoảng trống phía sau cho Müller băng lên khai thác. Phần 3, hệ thống phòng ngự. Tuy nhiên, cái gì cũng có hai mặt. Việc Bayern đưa quá nhiều cầu thủ tham gia tấn công khiến họ trông khá mong manh trong các pha chuyển đổi trạng thái từ công sang thủ. Dù vậy, việc Stanic kịp thời lùi về với vai trò trung vệ thứ 3 đã phần nào giảm bớt áp lực cho hàng phòng ngự. Bây giờ, hãy phân tích nhanh hệ thống phòng ngự của Nagelsmann. Dù vẫn pressing ngay sau khi mất bóng, cường độ của Bayern đã giảm đi nhiều so với thời Flick và cũng không gắt gao như các đội bóng trước đây của Nagelsmann. Tuy nhiên, ở mùa giải 21-22, chỉ số PPRA, số đường chuyền của đối thủ cho mỗi hành động phòng ngự của họ vẫn dưới 10, cho thấy khả năng pressing vẫn rất hiệu quả. Cách bố trí phòng ngự và cường độ pressing của Bayern thay đổi tùy theo trận đấu, nhưng chủ yếu vẫn dựa trên sơ đồ 4-2-3-1. Lewandowski sẽ cố gắng cắt đứt đường chuyền ngang giữa các trung vệ, buộc đối thủ phải đưa bóng ra biên. Nhưng khi cả hai hậu vệ biên của đối phương cùng dâng cao, Bayern có thể chuyển sang pressing với hai tiền đạo.
thường thì Müller sẽ dâng cao từ vị trí hậu công để tạo thành thế 1-1. Nếu Lewandowski thành công dồn đối thủ sang một phía, cầu thủ chạy cánh ở phía đó sẽ ngay lập tức lao lên gây áp lực cho trung vệ còn lại của đối phương, trong khi hàng tiền vệ cũng thực hiện việc kèm người 1-1. Bằng cách này, họ hoàn toàn khóa chặt các phương án chuyền bóng của đối thủ. Phong cách huấn luyện của Nagelsmann đã hòa quyện một cách hoàn hảo với truyền thống của Bayern. Dù vẫn giữ lại nhiều đặc điểm từ thời Flick, đội bóng vẫn mang đậm dấu ấn của Nagelsmann. Ví dụ như sự trưởng thành của các cầu thủ trẻ như Stanic và Musiala, việc thử nghiệm các đội hình mới, cũng như khả năng điều chỉnh chiến thuật tùy theo đối thủ. Tất cả đã trở thành chìa khóa giúp Bayern duy trì sức cạnh tranh thống trị tại giải đấu.